Trọng Lắng xin gửi lời chào thân ái đến quý khán giả đang theo dõi chương trình Talk Show Thương mại trong ngày hôm nay. Thưa quý vị, chúng tôi đang ở ngay tại thành phố Las Vegas và trong chương trình kỳ này, chúng tôi mời quý vị đến thăm viếng một trong những văn phòng luật sư rất nổi tiếng ở tại thành phố Las Vegas. Và vị luật sư mà chúng tôi gửi đến cho quý khán giả trong ngày hôm nay, ông ta không có nói tiếng Việt, tuy nhiên là trong văn phòng của ông ta có những người phiên dịch viên bằng tiếng Việt và để gửi đến cho quý vị tất cả những cái dịch vụ mà cần thiết trong cái cuộc sống của cộng đồng người Việt của chúng ta ở tại thành phố Las Vegas này. Và tiếp theo đây, xin trân trọng giới thiệu cùng với quý khán giả luật sư Mike Lee. Hello Mike, how are you doing? Doing well, thank you. How are you doing? Very good, thank you, and welcome to the show. Okay, great, thank you. Thanks for having me. Right, so first of all, I just want to ask you to tell the audience a little bit about yourself. My name is Michael Lee, but go by Mike. Been practicing as an attorney here in Las Vegas for about 16 years. Do a variety of different types of practices. Personal injury, where I represent a fair amount of people in the Vietnamese community. I also do a fair amount of business litigation, representing Vietnamese doctors, nail salons, the technicians, restaurants, various types of businesses. Vâng, thưa quý vị, luật sư Michael Lee, ông ta với vừa trình bày là cái tên của ông ta là Michael Lee và chúng ta có thể gọi một cách thân mật là ông Mike, luật sư Mike Lee. Và ông ta cho chúng ta được biết là ông ta hành nghề luật sư trong vòng 16 năm qua ở tại thành phố Las Vegas này. Và trong cái ngành luật sư của ông ta thì ông ta chuyên về những cái ngành mà giúp đỡ cho những người mà bị tai nạn, những cái người bị thương tật, thí dụ như là có thể thương tật trong nghề nghiệp hoặc là quý vị có thể bị tai nạn thì ông ta cũng có thể giúp cho quý vị để mà có thể lấy tiền trong những cái trường hợp như vậy. Và đặc biệt hơn nữa thì ông ta cũng là một luật sư trong cái ngành thương mại và ông ta làm việc với rất là nhiều những cái cơ sở thương mại người Việt của chúng ta, đặc biệt là trong ngành nail ở tại thành phố Las Vegas. Oh wow! So you deal with a lot of Vietnamese here in Las Vegas, and most of the case that for the Vietnamese community that you deal with, is it for the personal injury or the business law? I would say in large part it's mostly personal injury. It's we're fortunate to have most of our clients come to us by way of referral, where we understand they feel more comfortable with Vietnamese speaking doctors who can help address their issues, and also we understand it's very important because we are a referral based business that they feel that we've treated them fairly, so we always try to make sure that they make more money than we do in a case, and we always try to keep them as informed as possible so they feel that they understand how the process is going. In that light, I'm very accessible, or my staff's accessible, so that if they have a question, we always try to be as responsive as possible. Thưa quý vị, là Trọng Thắng mới vừa hỏi ông là trong cái sự phục vụ của ông ta đối với lại cộng đồng Việt Nam thì trong những cái trường hợp gì nó là nhiều nhất, thì ông ta nói rằng là thì trong cái cộng đồng người Việt của chúng ta đến với ông đó thì phần lớn đó ông thấy là một số những cái trường hợp mà về cái tai nạn xảy ra thì rất là nhiều, và đặc biệt là cho những cái cho chính những personal injury đó thì quý vị có thể bị thương tật ở tại công sở làm, hoặc là quý vị có thể bị thương tật trong những cái tai nạn xe cộ. Quý vị có thể đến được với lại luật sư Mike Lee để quý vị có thể được một cái sự giúp đỡ. Và ông ta còn nói thêm rằng văn phòng của ông ta có một cái đội ngũ nhân viên làm việc, và ông ta lúc nào cũng có những cái thông tin để gửi đến cho tất cả quý vị nào mà cần cái sự giúp đỡ của văn phòng luật sư ông, để quý vị không có bị như là lạc lõng, không biết là cái hồ sơ của mình đến đâu. Và cái đặc biệt đó là ông ta thấu hiểu được cái cộng đồng người Việt của chúng ta là thích được đến với lại những cái người bác sĩ để chữa trị cho những cái thương tật mà chúng ta bị ở tại công sở làm, hoặc là bị những cái tai nạn xe cộ, thì ông ta sẽ đưa quý vị đến với những cái vị bác sĩ mà nói tiếng Việt để quý khán giả có thể thoải mái hơn. Và kèm theo đó là về những cái những cái ngành về business thì ông ta cũng có một cái đội ngũ lúc nào cũng có những cái thông tin đầy đủ để cung cấp đến cho quý vị về cái trường hợp của quý khán giả, để nhằm tạo ra cái sự thoải mái cho quý vị. Và ông ta nói một cái điều mà Trọng Thắng thấy rất là quan trọng, đó là ông ta lấy cái lợi ích của khách hàng đứng lên trên cái lợi ích chính của cái văn phòng của ông. Có nghĩa là ông ta sẽ bảo vệ cho quý vị trong những cái trường hợp mà quý vị cần đến sự can thiệp của một cái văn phòng luật sư. Well, coming back to you, sir, how do you gonna have a new client, and what is the process? Let's say that we have
one person that they have personal injury, let's say that they have a car accident. So how long it take for you to process a a cases and what is the percentage from the office will take from the client, because I know that different lawyer, different fee. So generally, the process when the client comes into the office is we try to get a factual background from the client so that we can file the claims for them later if they haven't done so, if they don't speak English. It just is a little bit easier. The process shouldn't take more than half an hour. And then whoever the client feels comfortable treating with, usually if it's close to where they work or live, it's going to be the easiest opportunity for them, especially if they speak Vietnamese. In terms of the contact or the way that we are able to have follow-up questions, either like I use Google Translate sometimes to contact with the client if they want to email me, or we have staff who speaks Vietnamese who they can liaise with. In terms of the overall percentage, the standard fee agreement that we do have is 33% for pre-litigation, but we always reduce our liens, and when we also try to reduce the medical liens as well, so that the client makes more money than we do. So in terms of what the overall fixed number is, it's usually something where we always reduce the money so that the client feels comfortable, because the client controls the settlement. And I explained to the client that if you don't want to sign off on it, you don't have to. So we just try to be as clear as possible that the client knows that they're in control, what the number is, and if they agree to a settlement at a certain number, we want them to know what they're eventually going to take home, because that's, in addition to wanting to recover and be healthy and have all those scares allayed that they have related to their fears from the accident, also know what their financial recovery will be. Vâng, thưa quý vị, trở lại cùng với lại quý khán thính giả, Trọng Thắng xin phép được dịch thuật lại những cái lời mà luật sư Mike mới vừa trình bày đến cho quý khán thính giả. Thì cái câu hỏi của Trọng Thắng cho ông là trong một cái trường hợp mà quý vị nào mà bị thương tật chẳng hạn như là bị một cái tai nạn xe cộ thì đến với văn phòng luật sư của ông thì nó như thế nào, và trong cái trường hợp đó nó sẽ phải tốn hết bao nhiêu thời giờ. Thì ông nói là nếu mà quý vị nào mà có những cái tai nạn xe cộ mà quý vị cần có cái sự hiện diện của một cái người luật sư để giúp cho quý vị có thể nói chuyện được với lại cái bên đối phương, thì quý vị đến đây thì chỉ cần có nửa tiếng đồng hồ thôi. Văn phòng của ông ta có những cái người Việt nói tiếng Việt để giúp cho quý vị cái sự thuận lợi và quý vị có thể hiểu được nhiều nhất về cái trường hợp của chính mình. Và một trong những cái câu hỏi của Trọng Thắng về cho ông là Trọng Thắng hỏi ông ta là về những cái phí luật sư đó, thì nó khác nhau như thế nào so với lại những cái văn phòng luật sư khác trong cùng một cái vấn đề là về tai nạn xe cộ. Thì ông ta nói rằng là bao giờ cũng vậy đó, ông ta đặt cái lợi ích của cái người khách hàng lên trên hết, và lúc nào ông cũng sẽ có những cái thương lượng cùng với lại cái vị khách hàng của mình, và ông đứng ra để ông bảo vệ cho tất cả quý vị để mà thương lượng với lại bên phía đối phương để nhằm mà mang lại cái mục đích đó là mang về cái số tiền mà quý vị có thể nhận được đền bù một cách xứng đáng. Và theo ông hồi nãy ông trình bày đó, thì đối với những cái văn phòng luật sư khác có thể là người ta sẽ tính cái phí luật sư là từ 30% trở lên. Tuy nhiên đó là ông đó thì đối với ông đó thì là ông sẽ bớt cho quý vị nhiều những cái phí khác, kể cả những cái tiền phí về cái bác sĩ thì quý vị cũng sẽ được giảm bớt nhiều so với lại tất cả quý vị đến với lại những cái văn phòng luật sư khác. Và quý khán thính giả cũng rất là nên là yên tâm, là tự vì đây là một cái văn phòng mà có những cái nhân viên Việt Nam của chúng ta làm việc, cho nên là quý vị rất yên tâm khi đến cùng với lại ông. Và ông nói đó là trong cái trường hợp mà khi mà cái hồ sơ nó đóng lại và quý khán thính giả đó muốn biết là vẫn không hài lòng về cái số tiền mà quý vị được đền bù, thì ông ta vẫn sẽ tiếp tục thương lượng để mà quý vị có được một cái sự thỏa mãn cho cái số tiền mà quý vị có thể được đền bù trong cái vấn đề mà tai nạn xe cộ mà mình bị. Và một lần nữa thì quý khán thính giả nào mà muốn biết thêm chi tiết thì xin mời quý vị hãy gọi cho nhân viên nói tiếng Việt ở tại văn phòng của luật sư Mike Lee qua số điện thoại trên màn hình nhỏ, thì quý vị sẽ được một cái sự tư vấn rất là rõ ràng, và quý vị có thể so sánh được với những cái văn phòng luật sư khác để quý vị có thể yên tâm hơn đến với lại luật sư Mike Lee với 16 năm kinh nghiệm trong cái vấn đề mà luật pháp ở tại thành phố Las Vegas này, thưa quý khán thính giả. Thank you so much, sir. My next question for you is regarding about the business law. You saying earlier that you also that representing all kind of business
especially in the Vietnamese community, like nail salon or doctor office or so and so. And also that I heard that you mentioned about immigration law. You also practices here. So can you give the audience, information about that as well? I represent a fair amount of Vietnamese-based businesses related to nail salons, the nail technicians, restaurants, physicians' offices, other type of medical professionals, real estate, contracts, any of those simple issues. And my father's practice, who I share an office with, does a large portion of the immigration work, which includes both immigration removal, deportation, and the petition work if someone in the Vietnamese community wants to try to bring over someone else to the country. Those are all services that we're always happy to provide. Thank you so much. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi một cái câu hỏi nữa của Trọng Thắng dành cho vị luật sư ở đây, đó là trong cái trường hợp mà ông có đã giới thiệu trong cái phần đầu, đó là ông ta ngoài cái vấn đề mà về những cái tai nạn thương tật thì ông ta còn có thể giúp cho quý vị về những cái luật pháp về những cái business. Thì ông ta ở đây có rất là nhiều những cái khách hàng mà là chủ cơ sở thương mại, từ những cái tiệm nail hoặc là những cái người làm nail, ông cũng có thể giúp đỡ nếu như mà gặp gỡ phải những cái vấn đề về pháp luật ở tại Las Vegas. Ông ta nói thêm là về vấn đề những cái business khác, ví dụ như là nhà hàng hoặc là một số những cái tất cả những cái văn phòng trong cái ngành y tế, thì ông ta cũng có những cái khách hàng ở tại đây mà ông ta đã từng giúp đỡ. Nếu như mà những cái cơ sở thương mại đó mà gặp những cái rắc rối trở ngại về cái pháp lý ở tại Las Vegas thì đến với lại luật sư Mike Lee thì ông ta cũng có thể giúp đỡ được. Ngoài ra thì Trọng Thắng cũng có hỏi là được biết đó là văn phòng của ông cũng có những cái dịch vụ liên quan tới cái vấn đề di trú. Thì ông luật sư có trình bày là bố của ông ta cũng là một vị luật sư và cũng đã hành nghề ở tại Las Vegas lâu năm rồi, và ông ta chuyên về những cái luật di trú. Cho nên là quý vị nào mà gặp những cái khó khăn về cái vấn đề trở ngại, thí dụ như là trong cái vấn đề bảo lãnh, hoặc là ông ta nói là nếu mà quý vị bị trục xuất hoặc là quý vị bị bắt giữ, nếu như mà chúng ta không phải là những cái người mà cư dân hợp pháp ở tại đây, thì văn phòng của ông ta cũng có thể giúp đỡ cho quý vị, đại diện cho quý vị. Và trong những cái trường hợp đó, cho nên là quý khán thính giả rất là yên tâm đến đây. Theo như chúng tôi thấy, đây là một trong những cái văn phòng luật sư mà chỉ có một cái điểm dừng thôi, là quý vị đến đây quý vị có thể được luật sư Mike Lee lo về rất là nhiều thứ, về từ cái thương tật, những cái tai nạn tại sở làm, cũng như là những cái tai nạn thương tật mà vì tai nạn xe cộ. Và quý vị nào mà có những cái business thì quý vị cũng có thể đến để nhờ ông giúp đỡ, hoặc là quý vị cũng thể làm trong những cái ngành business giống như ông nói là hồi nãy là nail technician, là có những người thợ nail đó mà có những cái gặp gỡ những cái trở ngại về cái pháp lý thì cũng có thể đến văn phòng của ông ta để được sự giúp đỡ. Cho nên một lần nữa thì Trọng Thắng xin trân trọng giới thiệu cùng với quý khán thính giả, hãy gọi ngay số điện thoại trên màn ảnh nhỏ, đó là số điện thoại với nhân viên nói tiếng Việt của văn phòng luật sư Mike Lee. Thank you so much, sir. Thank you for your time and also all the information that you given to the Vietnamese audience today. Thank you so much. Great, thank you, my pleasure. Yeah. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý khán thính giả đã theo dõi chương trình. Và nếu mà quý vị nào có những câu hỏi, những thắc mắc, xin mời quý vị hãy gọi ngay bây giờ cho số điện thoại nhân viên nói tiếng Việt của văn phòng luật sư Mike Lee tại thành phố Las Vegas. Hẹn gặp lại quý khán thính giả trong chương trình kỳ tới.